Chào mừng các bạn đến với tutorial lập trình view với idemtdeb. Thì trong bài học ngày hôm trước chúng ta đã được học về cách tạo các cái route cùng với các cái tham số trên URL để chúng ta có thể điều hướng và nhận diện được các cái đường dẫn khi truy cập vào cái URL ở phía này. Nhưng mà có một cái vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm, đó là nếu như trường hợp truy cập vào các cái URL mà nó chưa được định nghĩa ở trong view route thì chúng ta phải làm như thế nào. Chẳng hạn chúng ta có đường dẫn như thế này đấy, thì khi truy cập vào nó sẽ báo là no match found for location with path, có nghĩa là cái đường dẫn này chưa được định nghĩa ở trong cái view route. Thì thông thường trong một số các trang web mà chúng ta hay thấy trên internet, gặp trường hợp này người ta sẽ route điều hướng nó tới cái trang 404, trang not found. Vậy thì với view route chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì đây, chúng ta xem lại cái cách cấu hình ở trong router index. Chúng ta có thể thấy ở đây chúng ta chỉ định nghĩa là thứ nhất là đường dẫn đến trang chủ home, thứ hai là đường dẫn đến cái path about để hiển thị trang about, và thứ ba là đường dẫn đến cái trang text với cái accept path là có thêm cái ID và những cái tham số đằng sau, được chưa? ID và những cái tham số đằng sau có hoặc không thì cũng đều route vào đây. Nhưng nếu chúng ta thêm một dấu xuyệt, có nghĩa là cái đoạn này nó là thuộc về dấu chấm hỏi, thì giả sử nó có cái gì đó thì nó cũng sẽ được đưa lên. Ví dụ như đây, test đấy, có nghĩa là đằng sau cái dấu chấm cái phần ID đó nó có cái gì thì nó đều được route vào đây, và dấu chấm hỏi đó nghĩa là nếu nó không có thì nó cũng sẽ được route vào đây, có nghĩa là nó chấp nhận việc có hoặc không có cái ID đó. Nhưng nếu chúng ta thêm một dấu xuyệt nữa, có nghĩa là cái path lúc này đi vào một cái path con, vậy thì đấy, chúng ta sẽ nhận được thông báo là không có cái đường dẫn nào phù hợp. Vậy thì chúng ta phải làm thế nào để ngoài những cái đường dẫn mà chúng ta đã cấu hình và đã cho phép cấu hình, thì chúng ta có thể người dùng truy cập vào những cái đường dẫn không tồn tại thì chúng ta đưa họ về một cái trang không tồn tại. Thì để làm điều đó chúng ta sẽ làm như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo ra một cái view dành cho cái trang không tồn tại đó, nó vào view. Ok, ở đây thì chúng ta sẽ ok rồi, chúng ta sẽ khai báo cái đường dẫn vào đây, copy cái này lại. Ok, ở đây chúng ta sẽ sửa cái đường dẫn một chút, đó là bắt tất cả những cái đường dẫn nào mà nó không có nó khác những cái đường dẫn chúng ta khai báo thì đưa nó vào cái component not found view. Ok, lưu lại và chúng ta cùng xem nè. Bây giờ chúng ta sẽ chọn cái đường dẫn khác là chẳng hạn một cái đường dẫn khác đi. Như các bạn có thể thấy là tôi chỉ có đường dẫn là trang chủ, about, text. Bây giờ thử một cái là đường dẫn là student, thì chúng ta có thể thấy 404 not found. Hay bất kỳ một từ ngữ nào chúng ta có thể thấy, chẳng hạn như là news đấy, cũng đều đưa về 404 not found. Vậy thì đây là cái cách mà chúng ta sẽ điều hướng những cái trang, những cái đường dẫn không tồn tại nó đi đến cái trang chúng ta mong muốn, mà không phải hiển thị báo lỗi lên trên console hay là đứng cái trang web như chúng ta đang thấy lúc nãy nữa. Tutorial đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong tutorial sau nha.